cháu sau này có trách nhiệm bổn phận làm chồng và làm vợ để bảo vệ hạnh phúc cho nhau. Bổn phận làm chồng con phải luôn luôn yêu thương vợ trong tinh thần tôn trọng và hòa hợp, chia sẻ với vợ mọi việc, sau này chăm sóc con cái, chăm nom gia đình một cách chu đáo. Còn bổn phận làm vợ thì con cũng phải luôn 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 cần kiệm của chồng, hòa nhã thảo luận công việc với chồng cũng là để bảo vệ chăm lo gia đình một cách chu đáo. Đời đời sống bên nhau cho lòng tình thương chân thật, do trí tuệ sáng suốt, đức tính kiên nhẫn. Lời nói trên đây có những điều chi thiếu sót, xin quý ông quý bà niệm tình quán nghĩ cho, xin thành thật cảm ơn. Buổi lễ hôm nay cũng đã được kết thúc, tôi cũng xin thay mặt đại diện cho nhà gái bài hát.